Hello, xin chào các bạn. Hôm nay mình vẽ về nhân vật là Luffy trong dạng G5 ngầu nhé các bạn. Về phần tiểu sử của Luffy thì mình có nói trong các video trước, các bạn có thể xem lại nhé. Bây giờ các bạn theo dõi video mình vẽ và nghe nhạc nhé. Nếu các bạn thấy video hay thì các bạn nhớ like và đăng ký kênh ủng hộ mình nhé các bạn. Cảm ơn các bạn.